Vietsukolite xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với video mới, giai thoại về Bùi Thị Xuân. Trong sử Việt, khi nhắc đến những bóng hồng anh hùng, người ta thường nhớ ngay đến hai bà Trưng, bà Triệu. Nhưng hơn 1000 năm sau, giữa những biến động dữ dội cuối thế kỷ 18, lại xuất hiện một nữ tướng khiến chiến trường rung chuyển, Bùi Thị Xuân. Đẹp mà mạnh mẽ, võ nghệ cao cường, tinh thông binh pháp, bà cưỡi voi chỉ huy hàng nghìn nữ binh và tượng trận, để lại hình ảnh hiếm có trong lịch sử. Không chỉ là một võ tướng, bà còn là biểu tượng của khí phách, yêu nước, trung trinh, bất khuất. Cuộc đời bà là bản anh hùng ca đầy lửa và nước mắt, kết thúc bi tráng, nhưng sáng ngời đến tận hôm nay. Bùi Thị Xuân sinh ra trên đất Bình Định, vùng đất địa linh nhân kiệt, nơi núi liền sông, dân khí mạnh mẽ. Thôn Xuân Hòa, huyện Tuy Viễn, phủ Quy Nhơn chính là quê hương bà. Trong truyền thuyết, bà là cháu trong họ Bùi Đắc, dòng dõi khá giả. Ngay từ nhỏ, cô bé Bùi Thị Xuân đã sớm bộc lộ niềm say mê võ nghệ. Người con gái ấy khác hẳn số đông nữ nhi đương thời. Trong khi nhiều người chỉ quanh quẩn học nữ công gia chánh, nàng lại thích tập côn quyền, múa gươm múa kiếm. Một giai thoại kể rằng, khi mới 12 tuổi đi học chữ, Xuân bị bọn trai trêu chọc. Thẹn quá, nàng tung quyền đánh ngã cả hai rồi bỏ học, từ đó dồn hết sức vào con đường võ nghệ. Và cũng từ đây, người con gái đất Tây Sơn dần bước lên con đường của một hào kiệt. Trong nhiều năm, Xuân được một lão bà bí ẩn đến dạy võ ban đêm, dạy quyền cước, song kiếm, dạy cả cách nhảy cao, nhảy xa. Đêm học, ngày tập, chỉ trong vài năm, võ nghệ bà đã thành thục điêu luyện, nổi danh khắp vùng. Cũng nhờ tài nghệ ấy, bà lập nên một lớp dạy võ ngay tại gia. Từ vài người học trò, chẳng mấy chốc trở thành hàng chục, hàng trăm. Trong số đó, nhiều nữ nhân kiệt sau này trở thành danh tướng, như Bùi Thị Nhạn, Trần Thị Lan, Huỳnh Thị Cúc, Nguyễn Thị Dung. Người đời gọi họ là Tây Sơn Ngũ Phụng Thư, 5 cánh phượng tung bay giữa chiến trường. Không chỉ dạy kiếm, Bùi Thị Xuân còn gây dựng cả một đội nữ binh hùng mạnh, cùng đội tượng binh lên đến hàng trăm voi chiến. Trong lịch sử Việt Nam, voi chiến từng là vũ khí chiến lược, từ hai bà Trưng đến các triều đại sau, nhưng để một nữ nhân đứng đầu cả đoàn tượng binh, thì đó là sự kiện hiếm có. Một giai thoại khác càng làm người đời nhớ mãi. Vào năm 1771, bà từng dùng song kiếm đánh hổ, cứu một tráng sĩ bị thương. Người đó chính là Trần Quang Diệu, bậc anh hùng sau này trở thành phu quân của bà. Nhờ duyên kỳ ngộ ấy, hai người thành đôi, cùng bước vào hàng ngũ nghĩa quân Tây Sơn. Nếu Trần Quang Diệu được gọi là một trong thất hổ tướng, thì Bùi Thị Xuân đứng đầu Ngũ Phụng Thư. Cả hai còn thuộc hàng Tây Sơn thập bát cơ thạch, 18 viên đá tảng dựng nên triều đại. Từ một cô gái mê võ trong làng, bà trở thành đô đốc, nữ tướng hiếm hoi có thật trong chính sử, gắn bó máu thịt với những chiến công của Tây Sơn. Năm 1792, Nguyễn Huệ Quang Trung bỗng qua đời. Triều Tây Sơn mất đi trụ cột. Người kế vị Cảnh Thịnh Nguyễn Quang Toản, tuổi còn nhỏ, quyền hành rơi vào tay ngoại thích Bùi Đắc Tuyên. Nội bộ lục đục, bè phái tranh quyền. Dân chúng sau bao năm chiến tranh, mệt mỏi, lòng người ly tán. Đó là bước ngoặt khiến Tây Sơn từ đỉnh cao bắt đầu trượt dốc. Nguyễn Ánh, kẻ từng nhiều lần bị đánh bại, nay vùng dậy. Ông ta liên kết ngoại bang, gom lực lượng, từng bước phản công. Năm 1799, quân Nguyễn đánh chiếm Quy Nhơn. Vợ chồng Trần Quang Diệu, Bùi Thị Xuân được giao chỉ huy, kiên quyết giữ Lụy Trấn Ninh, chống lại.
Nhưng trước thế mạnh ngày càng áp đảo, Tây Sơn dần mất đất, mất thành. Một trận khác ghi dấu. Nguyễn Ánh tiến đánh Quảng Nam, không ngờ bị Bùi Thị Xuân phản công dữ dội, quân Nguyễn thua to. Uất ức vì thua một nữ tướng, Nguyễn Ánh thề quyết trả thù. Nhưng chiến thắng ấy của bà chỉ như ngọn lửa bùng lên trong cơn gió lốc. Càng về sau, thế lực Tây Sơn càng suy kiệt. Trên chiến trường Quy Nhơn, tướng Võ Tánh, trấn thủ thành của bên Nguyễn Ánh, chọn cách tuẫn tiết, tự thiêu, để lại thư cầu xin Trần Quang Diệu tha cho binh lính. Quả đúng như lời hẹn, vợ chồng Trần Quang Diệu, Bùi Thị Xuân cho mai táng trọng thể, không giết một ai. Chính nghĩa và lòng nhân ấy khiến người đời kính phục, nhưng không cứu được cục diện đã nghiêng về phía Nguyễn Ánh. Năm 1802, Cảnh Thịnh sai Bùi Thị Xuân đem 5.000 quân hộ giá, quyết tái chiếm Phú Xuân. Tại Trấn Ninh, bà thúc voi xông trận, chống trận dồn dập. Quân Nguyễn từng nếm thất bại dưới tay bà, nay hốt hoảng. Nhưng ngay lúc ấy, vua Cảnh Thịnh hoảng sợ bỏ chạy, quân Tây Sơn tan vỡ như rắn mất đầu. Đó là trận đánh cuối cùng của Bùi Thị Xuân, trận đánh mà bà đã liều chết giữ vững danh dự, nhưng không thể giữ nổi vận mệnh một triều đại. Trần Quang Diệu vội vượt đường Lào, mong cứu vãn, nhưng Phú Xuân đã mất, Nghệ An cũng thất thủ. Ở vùng Quỳ Hợp, hai vợ chồng gặp lại nhau trong cảnh tàn binh rệu rã. Không còn quân sĩ, cả gia đình bị bắt, giải về Phú Xuân. Bị trói giải đến trước mặt Nguyễn Ánh, vợ chồng vị nữ tướng Tây Sơn vẫn giữ khí phách. Nguyễn Ánh tìm cách chiêu hàng Trần Quang Diệu bởi nể tài thao lược. Nhưng ông dứt khoát từ chối, trung thần không thờ hai vua, nếu tha xin cho về cày ruộng, nộp thuế, còn ra làm quan cho triều đại mới, ấy là điều trượng phu không làm. Nguyễn Ánh quay sang Bùi Thị Xuân, từng nếm mùi thất bại trước bà, nay muốn hả giận. Ông ta hỏi, ta và Nguyễn Huệ ai hơn? Đáp lời, bà sừng sững. Chúa công ta tay kiếm tay cờ mà dựng nghiệp. Nhà ngươi hết cầu Xiêm, lại cầu Thanh, làm ta nát Giang Sơn, cuối cùng đều bị chúa công ta đánh cho không còn mảnh giáp. So sánh với chúa công ta, ngươi chỉ như ao trời với vũng nước. Lời lẽ ấy khiến Nguyễn Ánh giận đến cực độ, và ông ta quyết định không tha. Người ta kể, con gái của bà mới 15 tuổi, cũng bị giải ra xử. Trước giây phút định mệnh, bà hét lớn, con nhà tướng không được khiếp nhược. Nghe lời mẹ, cô bé nhắm mắt, bình thản đón nhận, để lại sự thương xót vô cùng. Đến lượt mình, Bùi Thị Xuân vẫn không một chút run sợ. Bà bị trói nằm ngửa trên cỏ. Ba hồi trống rứt, một con voi to lớn hung hăng chạy đến, giơ chân toang dẫm lên người bà. Khi ấy, bà đã thét lớn một tiếng như sấm dậy, khiến voi thất kinh phải thối lui, không chịu theo sự điều khiển của quản tượng. Quân Nguyễn Ánh phải kích động con voi, dùng giáo và súng để thúc voi tiến lên hành hình bà. Bị nài giục mạnh, voi bước tới một lần nữa. Nhưng khi vừa bước tới gần bà, nó liền dừng bước ngay, thúc mấy cũng không dám tiến tới nữa. Lính tiếp tục lấy giáo đâm, voi thét lên một tiếng rồi bỏ chạy mất. Nguyễn Ánh tức giận, sai dùng hình phạt điểm thiên đăng. Cuối cùng, Bùi Thị Xuân bị cột vào trụ sắt, lấy vải nhúng sáp nóng quấn khắp người, rồi bị thiêu sống cho đến hơi thở cuối cùng. Trong ngọn lửa, bà vẫn giữ được khí tiết hiên ngang của một nữ tướng trung trinh quả cảm. Cảnh tượng ấy cực kỳ tàn khốc, mà bi tráng, khiến cho cả kẻ thù cũng phải nể phục. Cái chết của bà không chỉ là nỗi đau của một gia đình, một triều đại, mà còn là mất mát cho cả dân tộc. Bởi sau bà, lịch sử Việt Nam ít khi còn thấy bóng dáng một nữ tướng hiển hách giữa trận tiền như thế. Bùi Thị Xuân, từ một cô gái đất Bình Định mê võ nghệ, trở thành đô đốc Tây Sơn, chỉ huy tượng binh,
dựng nên hình tượng liệt nữ hiếm có trong lịch sử Việt Nam. Cả cuộc đời bà là bản hùng ca, yêu nước, trung trinh, kiên cường. Bà đã sống và chết với tất cả lòng trung nghĩa, để lại tiếng thơ muôn đời. Dân gian còn truyền lại cân quắc anh hùng truyện, dài gần ngàn câu ca ngợi bà. Những vần thơ ấy vẫn vang vọng. Chiều chiều nhìn ngọn non tê, nhớ người liệt nữ lòng tê tái buồn, sử sanh chép để luôn luôn, cử huân vi nghiệp truyền muôn vạn đời. Tên tuổi bà, Bùi Thị Xuân, nay đã trở thành niềm tự hào để hậu thế nhắc nhớ rằng trong những trang bi tráng của lịch sử Việt Nam luôn có dấu ấn sáng ngời của những nữ anh hùng trung liệt. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe hết câu chuyện của chúng mình. Nếu bạn thấy video này hay, xin nhấn like, share và subscribe để viết Circle Light có thêm động lực, mang đến nhiều câu chuyện thú vị hơn. Xin chào và hẹn gặp lại!